Hello, chào các bạn nha, mình là Mộng nè. Thì hôm nay mình sẽ test cái phần mềm Auto câu cá phiên bản mới nhất nha các bạn. Thì cái link hướng dẫn mình có để trong cái video hướng dẫn mình có làm rồi và mình có để trong kênh của mình á. Anh em sẽ bấm vào kênh của mình sẽ thấy video mới nhất và các bạn sẽ auto theo cách đó nha. Còn auto theo cách này có an toàn không, có bị khóa nhất không thì mình sẽ test cho các bạn xem. Và nhớ đăng ký kênh nha các bạn. Các bạn nhớ đăng ký kênh để mà xem các video tiếp theo nha. Mình sẽ test auto câu cá trên cái nick phụ của mình xem có bị khóa nick hay không. Và bây giờ mình sẽ test thử một số tính năng nha các bạn. Xem có auto được không nha. Ok, bấm như bình thường đi. Mình sẽ test cái phần mềm bên kia, phan. Trước khi các bạn auto á, các bạn tắt hết tính năng, tắt cắt hết cái này nha. Lời mời dự tiệc kết bạn, thư gọi cho bạn tắt hết đi. Để cho auto được mượt mà hơn. Ok. Rồi, mình sẽ bật auto lên. Mình vẫn cài nhận diện auto như bình thường nha các bạn. Nhớ like và đăng ký kênh ủng hộ mình nha các bạn ơi. Mình sẽ cập nhật thêm những video khác về auto câu cá. Hy vọng các bạn có thể ủng hộ mình. Cảm ơn anh em. À, phiên bản này tạm thời câu không được. Mình sẽ chuyển qua phiên bản 1.1.6 nha các bạn. 1.1.6 là phiên bản mới nhất luôn. What the hell? Ok. Rồi, các bạn sẽ để dấu cái ô cảm biến màu xanh ngay chặn cái dấu chấm than như bình thường. Đấy. Phiên bản 1.1.6. Để coi có auto được không nha các bạn. Kéo cá bình thường nha bạn, mặc dù là cái hình con cá màu vàng vẫn auto được. Ok, mình sẽ treo sáng đêm luôn để xem có sao không nha. Thì các bạn nhớ đăng ký kênh để theo dõi các video lần tiếp theo nha anh em. Nhớ bấm like để ủng hộ mình. Còn bạn nào mà có tải auto bị lỗi đó, các bạn hãy comment ở dưới phía dưới đi. Mình biết mình sẽ trả lời các bạn. Còn mình không biết thì mình sẽ để đó, các bạn khác đi qua có thể là các bạn ấy biết rồi bạn ấy hướng dẫn cho nha. Rồi, cảm ơn anh em. Nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha các bạn. Đấy, nó sửa gần câu bình thường luôn bạn ơi. Ok, bye bye anh em. Chúc anh em buổi tối vui vẻ, ngủ ngon nha.